Trưa mùng 9 tháng 4, đông đảo khán giả và nghệ sĩ đã đến chùa Ấn Quang, thành phố Hồ Chí Minh để chờ đón linh cữu nghệ sĩ Anh Vũ được đưa về quàng tại đây. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân, nghệ sĩ Minh Nhí bên quang tại NS Anh Vũ giao thông đoạn đường Sư Vạn Hạnh, quận 10 gần như tê liệt. Các chiến sĩ cảnh sát giao thông và lực lượng dân quân tự vệ đã phong tỏa các tuyến đường đổ về chùa Ấn Quang. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Thi thể nghệ sĩ Anh Vũ được đưa thẳng tới chùa Ấn Quang. Mẹ và em gái Anh Vũ đã chờ sẵn ở đây. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, trước khi quan tài mở nắp để người thân nhìn mặt nghệ sĩ Anh Vũ, mẹ anh đã quá xúc động, nhịp tim và huyết áp tăng khiến người nhà phải đưa bà vào Bệnh viện Nhân dân 115 cấp cứu. Nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân cho biết những ngày qua, chị rất mệt nhưng đến nay, khi nhìn thấy thi thể NS Anh Vũ được đưa về nước, mọi lo lắng, mệt nhọc đã vơi bớt. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Gia đình đã tiếp nhận hồ sơ từ các nhân viên ở Mỹ, đưa thi thể nghệ sĩ Anh Vũ về Việt Nam. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ca sĩ Leon Vũ và các nhân viên đã trao giấy tờ liên quan cho gia đình nghệ sĩ Anh Vũ. Về kết quả pháp y, phía cơ quan điều tra ở Mỹ sẽ trao khi có kết luận chính thức. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngày 12 tháng 4, tôi sẽ về lại Mỹ để tiếp tục theo dõi kết luận này, ca sĩ Leon Vũ cho biết. Ca sĩ Dương Bửu Trung, cháu danh cầm Nam Cơ. Nghệ sĩ Lê Giang thắp hương tiễn biệt nghệ sĩ Anh Vũ, nghệ sĩ Minh Nhí, Lê Giang, ca sĩ Quách Tuấn Du, Dương Bửu Trung, Hoàng Phi Kha đã có mặt để nhìn mặt người đồng nghiệp thân thương. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân và nghệ sĩ Minh Nhí đã xúc động hóa trang cho nghệ sĩ Anh Vũ. Cả hai đã khóc rất nhiều, bàn tay run rẩy hóa trang cho cố nghệ sĩ. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lần cuối cùng chị hóa trang cho em, như từng hóa trang lúc em mới bước chân vào nghề và về với kịch Phú Nhuận, nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân xúc động đến nghẹn lời. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ca sĩ Quách Tuấn Du, nghệ sĩ Minh Nhí, tại tang lễ của nghệ sĩ Anh Vũ, nghệ sĩ Minh Nhí kể lại trong đau xót. Do thiếu ngủ và bị chứng mất ngủ nên anh Vũ gần như lạm dụng thuốc quá liều. Có lần đi lưu diễn chung ở nước ngoài, trên chuyến bay, anh Vũ đưa tôi một viên thuốc ngủ, bảo uống. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù tôi cố tình bẻ đôi mà khi uống thuốc ngấm đến khi máy bay hạ cánh mới tỉnh ngủ, còn anh Vũ thì uống 3 viên mà vẫn không ngủ được. Chính thói quen này đã khiến em lờ mờ thuốc, rất có thể đó cũng là nguyên nhân dẫn đến cái chết của em. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ca sĩ Leon Vũ trao hồ sơ của nghệ sĩ Anh Vũ cho gia đình và nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân. Hiện nay, sức khỏe của mẹ anh Vũ là điều mà các nghệ sĩ lo lắng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chúng tôi mong bác sẽ khỏe, có thể chiều tối nay xuất viện để nhìn mặt con trai mình lần cuối, nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân mong mỏi. Bài và clip, ảnh, Thanh Hiệp. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel.